Thở ra hai tay xuống, mặt nhìn xuống. Tiếp tiếp để nó hít tay vào lên. Thở ra từ hai tay xuống, mặt nhìn. Thở ra từ xuống. Một lần nữa nào hít tay vào, one more, chiều đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ hai tay xuống, mắt nhìn xuống, hít thở bình thường. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ hai tay lên, nào hít tay vào, hai tay đắm tay, từ hai tay cặp tay, sau đó từ nào hít tay vào, mau quay nút lên, mắt nhìn lên, open your chest, open your shoulder. Thở ra từ đầu xuống, keep cười tay, close your elbow, mắt nhìn xuống, look down. Nào hít tay vào, mau quay nút lên, đầu lên. Thở ra từ xuống. Nào hít tay vào, lên mặt nhìn lên, đầu lên. Thở ra từ xuống. Lần cười last, rồi nào hít tay vào, giữ đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ đầu xuống. Keep cười tay, mắt nhìn xuống, close your elbow. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít tay vào, từ lưng thẳng, mắt nhìn thẳng. Thở ra bên trái slowly, từ xuống, đầu lên, mắt nhìn lên. Nào hít tay vào, lưng thẳng. Thở ra đôi bên slowly, từ bên phải. Nào hít tay vào, thở ra từ xuống. Right side. Nào hít tay vào, thở ra từ xuống. Nào hít tay vào, thở ra bên phải. Lần cuối nha, last one. Nào hít tay vào, thở ra từ bên trái, dù đấy, mắt nhìn lên, đầu lên. 1, look up. 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít tay vào, thở ra đôi bên slowly. 1, bên phải. 2, 3, 4, 5, 6. Từ hai tay lên, từ nào hít tay vào, tay thẳng. Thở ra sang trái tay trái cấp 6, nằm đùi phải, lưng thẳng. Nào hít tay vào, lên hai tay lên. Thở ra đôi bên slowly, từ mắt lên sau. Một lần nữa, nào hít tay vào, thở ra từ sang trái, lưng thẳng. Nào hít tay vào, lên. Thở ra đôi bên slowly, từ bên. Nào hít tay vào, lên. Thở ra sang trái, lưng thẳng, mắt lên sau, từ chiều đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít tay vào, thở ra từ sang phải, twist right side, look back. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên, hai tay lên. Từ nào hít tay vào, thở ra hai tay xuống, mầm lên, tay thẳng, mầm lên cao.
từ từ mông xuống, hai tay lên thế nào, hít từ vào, thò ra, gập xuống, hai tay xuống, tay thẳng lưng thẳng, cầm xuống, ngực xuống, bend forward. Từ từ tiếp, thế nào, hít từ vào, lên, thò ra, hai tay xuống, mông lên, tay thẳng, mông lên cao. Từ từ mông xuống, hai tay lên thế nào, hít từ vào, thò ra, cúi xuống, bend forward, chân thẳng, lưng thẳng. Lưng cúi last, rồi nào hít từ vào, thò ra, hai tay xuống, từ từ mông lên, chiều đây nhá, slowly tay thẳng, mông lên cao. Hold, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông xuống hai tay lên, để nào hít thò ra, hai tay xuống tay thẳng, lưng thẳng, chiều đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên, để nào hít thò ra, hai tay xuống, chân thẳng, slowly từ từ lật chân, relax. Từ từ chụp chân, chân thẳng lưng thẳng, slowly từ từ hai tay lên, để nào hít từ vào, từ từ nhá, thò ra, hai tay nắm bàn chân, hai tay gập tay, slowly đầu xuống, đầu chấp chân, mắt nhìn xuống, hai tay gập tay cổ. Từ từ slowly hai tay nắm bàn chân, hai tay thẳng đầu lên, mắt nhìn lên, nào hít từ vào, đầu lên, thò ra, hai tay gập tay, đầu xuống, đầu chấp chân, cổ lên, sit. Từ từ tiếp, từ đó hít từ vào, tay thẳng lưng thẳng, mắt nhìn lên, thò ra, từ từ xuống. Hai lần nữa, two more, nào hít từ vào, hai tay nắm bàn chân trên, thò ra, từ từ xuống, gập tay, mắt nhìn xuống. Một lần nữa, nào hít từ vào, tay thẳng chân thẳng, đầu lên, mắt nhìn lên, thò ra, từ từ xuống, cô lên, cô slowly từ từ. Lần cuối nhá, last one, nào hít từ vào, chiều đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thò ra, từ từ xuống, hai tay gập tay, chân thẳng, lưng thẳng, hít thò bên thẳng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ hai tay nắm bàn chân, mắt nhìn thẳng, để nào hít từ vào, chân phải lên, gập tay gập trên, mắt nhìn thẳng, cô lên, thò ra, từ từ xuống, slowly đôi chân, để nào hít từ vào, gập tay gập trên, chân lên, bend your elbow, bend your knee, thò ra, từ từ xuống. Một lần nữa, nào hít từ vào, chân phải, slowly từ từ right leg, thò ra, xuống. Nào hít từ vào, lên chân trái, slowly cô lên, thò ra, từ từ xuống. Lần cuối last, và nào hít từ vào, dù đây slowly từ từ kênh cho biết độ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thò cho xuống, đôi chân slowly từ từ. Cô lên chân trái lên, dù đây left leg cô lên cổ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thò cho xuống, hai tay gập tay, đầu chấp chân, mắt nhìn xuống. Một lần nữa, dù đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên, hai tay lên, để nào hít từ vào, lưng thẳng, thò ra, tay trái bên trái, tay phải lên, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hit the wow, thò ra bên phải slowly từ từ. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Then now hít thở ra, sang chạy tay phải nằm bên chân, tay chạy sau, chiều đây mắt nhìn sau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít thở ra, bên phải mắt nhìn sau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Now hít thở ra hai tay xuống, hai chân cấp, lưng thẳng. Now hít thở vào, thở ra tay chạy xuống, mà mình lên, xoay quay slowly từ từ cô lên, mà lên cao. Từ từ mầm xuống, now hít thở vào, thở ra hai tay cấp tay, hai tay nắm gót trên, đầu xuống, hop bụng, mắt nhìn xuống, cấp hai tay. Từ từ tiếp, now hít thở vào, lên, thở ra tay phải xuống, mà mình lên, xoay quay. Từ từ mầm xuống, hai tay lên, nào hít thở vào, thở ra hai tay nắm gót trên, cấp hai tay, mắt nhìn xuống, đầu xuống. Nào hít thở vào, lên một lần nữa, thở ra tay chạy xuống, mầm lên, drop your left palm. Mầm xuống, hai tay lên, nào hít thở vào, thở ra từ từ xuống. Cô lên. Nào hít thở vào, lên. Thở ra từ từ đôi tay tay phải xuống, mầm lên, cô lên. Mầm xuống, để nào hít thở vào, thở ra hai tay cấp tay, đầu xuống. Lần cuối nhé, last one. Nào hít thở vào, thở ra tay chạy xuống, mầm lên. Dù đây slowly từ từ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mầm xuống, hai tay lên, từ nào hít thở ra, hai tay nắm gót chân, hai tay cấp tay, mắt nhìn xuống, grab your ankle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên, từ nào hít thở ra, đôi tay cổ slowly từ từ tay phải xuống, mầm lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mầm xuống hai tay lên. Now hít thở ra, đầu xuống same here, hít thở bên thong chiều đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Now hít thở ra, tay phải chân trái nắm gót chân, tay trái sau, lưng thẳng, mắt nhìn sau. Dù đây hít thở bên thong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít thở vào, thở ra đôi bên tay chạy nắm gót trên, bên phải twist right side. 1, nên tay phải. 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên, từ nào hít thở vào, từ từ nên tới nhá, cặp tay trái slowly, từ từ tay phải chân trái nắm bên chân, mầm lên, chân lên cao, mắt nhìn lên, cô lên, slowly từ từ. Thở ra từ từ xuống, hai tay lên cổ. Từ nào hít thở vào, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, mắt nhìn xuống, đầu xuống. Từ từ đôi bên, từ nào hít thở vào, hai tay lên, thở ra cặp tay phải, tay trái chân phải nằm bên chân phải lên, mom lên, lift your right leg up, lift your hip up, cố lên, cố lên. Từ từ xuống, từ nào hít thở vào, slowly hai tay lên, thở ra hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, đầu xuống, mặt nhìn xuống. Từ từ try một lần nữa. Nào hít thở vào, thở ra cặp tay trái,
tay phải chân trái nằm bên trên, chân cao lên, mầm lên, cố lên. Từ từ mầm xuống, chân xuống, để nào hít thở vào, thở ra, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, đầu xuống, interlock your finger behind your back. Nào hít thở vào, lên đầu lên, hai tay lên, thở ra, đôi bên tay phải gập tay trái chân phải, slowly từ từ, cố lên, mầm lên. Mầm xuống, để nào hít thở vào, thở ra, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, cúi xuống bên forward. Lần cuối nha, last one, nào hít thở vào, thở ra, gập tay phải nằm bên trên, mầm lên, cô lên chỗ đây cô. Một, hai, slowly từ từ, ba, bốn, năm, sáu cho tốt, từ từ xuống, hai tay lên, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, để nào hít thở ra, cúi xuống bên forward. Chỗ đây hold there. One, two, three, four, five, six. Đầu lên, hai tay lên, để nào hít thở ra, đôi tay phải cơ, từ từ tay trái, chân phải nắm bàn chân, chân phải lên, lift your right leg. One, slowly từ từ cô. Two, three, four, five, six, từ từ xuống. Để nào hít thở vào, thở ra, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, đầu xuống, tay lên cao. Hít thở bình thường, open your shoulder here. One, two, three, four, five, six. Đầu lên, hai tay lên, từ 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 nào hít thở ra, hai tay sau, hai tay xuống, bàn tay đi vào sau, slowly từ từ, hai chân lên, tay thẳng, chân cao lên, mắt nâng lên, cô lên, thở ra, từ từ gập trên hai tay lên, từ nào hít thở ra, cúi xuống bên forward, hai tay thẳng, bàn tay đi vào chuột, mắt lên xuống. Từ từ tiếp, để nào hít thở vào, thở ra, hai tay xuống, bàn tay đi vào sau, walk your finger back, open your shoulder, hai chân lên cao, slowly từ từ chân thẳng, thở ra, từ từ xuống, để nào hít thở vào, thở ra, cúi xuống bên forward. Từ từ một lần nữa, nào hít thở vào, thở ra, hai tay xuống, slowly từ từ chỉ cô lên, bàn tay đi vào sau, tay thẳng, chân cao lên, hai chân lên chụp chân. Từ từ xuống, hai chân gập, hai tay lên, để nào hít thở ra, hai tay xuống, tay thẳng, đầu xuống, sit vững hợp vững. Lần cuối last one, nào hít thở vào, thở ra, hai tay xuống, bàn tay đi vào sau, xoay quay nục lên, hai chân lên, cô lên, từ từ chân cao lên, có đầu chắp chân, slowly từ từ sit vững hợp vững. If you can, touch your forehead on your knee. One, two, slowly từ từ, three, four, five, six, từ từ xuống, hai chân gập, hai tay lên, để nào hít thở ra, cúi xuống bên forward, hít thở bên thẳng chiều đây. One, two, three, four, five, six, ok, hai tay lên, để nào